的极限也是他们的极限。没有。Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 175, sau khi tu luyện ra một luồng tiên khí, Thạch Hạo lại một lần nữa gặp tình huống quỷ biến. Tuy nhiên, anh ấy rất nhanh đã vượt qua nó. Lúc này, Thạch Hạo vẫn đang tiếp tục tu luyện và cảm ngộ. Nương theo cảm ngộ của Thạch Hạo, chí tôn cốt trong người anh ấy cũng có biến hóa. Đồng thời vào lúc đó, ở bên ngoài cơ thể Thạch Hạo, hỏa diễm theo đó cũng bùng cháy một cách dữ dội. Ở vị trí trung tâm nơi Thạch Hạo đang ngồi, một luồng ánh sáng cũng bất chợt phóng thẳng trời cao. Và cũng đúng vào lúc ấy, phía sau lưng Thạch Hạo, tòa động thiên khí trước từ màu vàng bây giờ cũng biến hóa trở thành một màu cổ kính. Phía trước anh ấy bất chợt xuất hiện 4 bóng người này vô cùng kinh khủng. Trên người 4 tên đó sở hữu 4 loại bảo thuật mạnh nhất của Thạch Hạo. Đầu tiên chính là côn bằng với cặp cánh màu đen đầy ma mị. Tiếp theo là 3 loại bảo thuật khác với sức mạnh luân hồi. Ở phía dưới, chứng kiến sự tình phát sinh, 4 người thanh y lúc này vô cùng hồi hộp, ánh mắt không ngừng dõi theo. Còn Thạch Hạo nhìn 3 đạo thân ảnh này, bàn tay anh ấy nhanh chóng đưa ra. Ngay sau đó, một luồng ánh vàng cũng liền phóng về phía trước. Thế nhưng, hư ảnh tóc vàng kia hắn cũng ngay lập tức thi triển ra bảo thuật. Nhất thời, một đòn thượng thương chi thủ mang theo bàn tay khổng lồ ập xuống người Thạch Hạo. Đối diện với nó, Thạch Hạo cũng cùng một đòn tương tự phá đi công kích của đối thủ. Phía bên kia, cái tên tóc xanh rất nhanh đã ngưng tụ lực lượng, đất đá bên trong 3000 con đường đã liền bị thu lấy. Sau đó, một đòn mạnh mẽ cũng liền đánh về phía Thạch Hạo. Đối diện với nó, Thạch Hạo cũng lập tức dùng bảo thuật đón đỡ. Tuy nhiên, cái tên tóc đen sau lưng là cánh côn bằng đã liền lao tới. Đối diện với hắn ta, Thạch Hạo cơ thể thần hỏa vàng chói bốc lên. Cánh tay khẽ động, 2 cánh côn bằng sau lưng cũng liền xuất ra. Nhất thời, phù văn bảo thuật khổng lồ sau lưng tỏa sáng, từ bên trong nó, một con đại bàng khổng lồ vàng chói cũng lập tức lao ra phóng thẳng về phía đối thủ. Cứ như thế, Thạch Hạo đại chiến với 4 tên đại diện cho 4 loại bảo thuật của mình một trận vô cùng gay cấn. Tuy vậy, cho đến cuối cùng, Thạch Hạo vẫn không đánh tan được nó. Thế nhưng đang trong lúc giao chiến, bất chợt, 4 hư ảnh kia lại bị bao phủ bởi 4 vòng ánh sáng rồi bay thẳng lên không trung nơi bầu trời đang phát sinh dị tượng. Ngay sau đó, nó đột nhiên hợp lại làm một rồi hóa thành một hư ảnh quỷ dị lơ lửng trên trời cao, bầu trời theo đó cũng biến thành một màu xám xịt. Ở giữa không trung, thân ảnh kia chậm rãi bay xuống, trên người nó tràn đầy khí tức quỷ dị, đầu lâu hắc ám trông vô cùng ghê người. Thế nhưng sau lưng nó, 2 cánh côn bằng cùng tất cả bảo thuật mạnh nhất đã hợp lại, trên người nó cũng tỏa ra một luồng tiên khí. Thế nhưng, kinh khủng hơn lại là thân ảnh kia, khi nó đang rơi xuống thì lôi điện trong bảo thuật lôi đế cũng được xuất ra. Đến đây, Thạch Hạo mới nhìn kỹ thấy thân ảnh kia tựa như một con ma vậy, hai mắt nó đỏ ngầu đầy quỷ dị và hắc ám. Đối diện với nó, từ trong vòng tròn động thiên khổng lồ, lôi điện cũng liền phóng ra, chiến kích từ trong hư không cũng liền xuất hiện. Thấy vậy, ở phía xa, mọi người kinh ngạc, đây là lần đầu tiên họ thấy Thạch Hạo xuất ra bảo thuật đầy kinh người như thế. Tuy nhiên, trên trời cao kia, sinh linh ma quỷ kia đột nhiên bàn tay khẽ động, từ trên người nó, một luồng năng lượng hắc ám lại đột nhiên xuất ra bao phủ nơi này, khiến nơi đây bị bao trùm bởi một màu đen quỷ dị. Thế nhưng, trên người Thạch Hạo, tiên khí đột nhiên tỏa ra ánh bạc bay khắp đất trời, từ trước ngực, một quả cầu màu vàng phát sáng liền bao phủ cơ thể. Ngay sau đó, lôi điện phát sáng tỏa ra khí tức kinh người phát động, Thạch Hạo liền dùng toàn bộ sức lực lao vào cùng hư ảnh ma quỷ kia giao chiến. Cứ thế, một trận chiến vô cùng khốc liệt xảy ra, nơi đây bị 2 người tàn phá, đất đá cứ thế nổ tung rồi bay tứ tán. Có thể nói, hư ảnh kia chính là phiên bản cao cấp nhất của Thạch Hạo, nó tựa như chính là anh ấy, bởi thế, Thạch Hạo không thể thắng được nó. Rất may, trong lúc giao chiến ác liệt nhất, Thạch Hạo đã nghĩ ra phương pháp hóa giải. Một đòn mạnh mẽ nhất tung ra, cuối cùng anh ấy cũng phá được nó. Thế nhưng, khi cuộc chiến vừa kết thúc, bất chợt hư không lại xuất hiện vết rách. Sau đó, Thạch Hạo đột nhiên hút vào bên trong không gian hư vô đó. Chậm rãi bước đi, Thạch Hạo đột nhiên thấy một thứ gì đó ở phía trước. Ở vị trí trung tâm xuất hiện một quả cầu màu xanh huyền bí. Giờ khắc ấy, Thạch Hạo chậm rãi tiến lại gần thì giật mình, bởi vì trước mắt anh ấy bây giờ chính là một con thuyền được nhuộm đỏ màu máu. Bây giờ, Thạch Hạo muốn rút lui, thế nhưng anh ấy phát hiện bản thân không thể nào nhúc nhích nổi, cơ thể cứ như bị khóa chặt tại chỗ. Và liệu rằng Thạch Hạo sẽ gặp phải những gì bên trong đó? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Tập 176 Thế giới hoàn mỹ đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.